Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. Bạn cùng phòng phơi chăn vào những ngày mưa, tử tế giúp cô ta lấy lại, ngược lại bị cô ta mắng là can thiệp. Trong cơn tức giận, tôi đã gửi một bài đăng trên mạng. Có một cư dân mạng để lại tin nhắn cho tôi, trời mưa phơi mền không phải do người sống đắp. Hôm đó tôi vừa trở về ký túc xá sau khi tự học xong. Tôi nhìn thấy dây phơi quần áo bên ngoài ban công, trên đó có một cái giường. Chăn bông là của Văn Hiên, một trong những bạn cùng phòng trong ký túc xá. Lúc đó ký túc xá không có ai, bên ngoài trời rất tối, vẫn còn mưa nhỏ. Tôi nhanh chóng chạy đến lấy lại cho cô ta. Nhận được trong tay của Nhiên vượt quá. Kết quả vừa quay lại, tôi thấy bạn cùng phòng Văn Hiên đứng phía sau. Sắc mặt cô ta rất xấu, giọng nói không tốt hỏi tôi Tiểu Mạc. Bạn ôm chăn của tôi, làm gì? Tôi thấy bên ngoài trời mưa rồi, giúp bạn cất vào nhé. Nếu không phải tôi ra tay kịp thời, bạn phải ngủ trong chăn ướt vào ban đêm. Kết quả không ngờ hắn không chỉ không có bất kỳ cảm kích nào, ngược lại rất lo lắng lấy lại chăn từ tay tôi, như thể sợ tôi làm bẩn nó. Sau đó cô ta lớn tiếng nói sau này không cần sự đồng ý của tôi, đừng đụng vào đồ của tôi, và đừng tọc mạch nữa. Tôi thích ngày nào phơi chăn thì ngày nào phơi chăn, không liên quan gì đến bạn. Nói xong cô ta giống như cố ý cãi nhau với tôi, lại đem cái chăn ra ngoài treo lên ban công. Tôi hơi sốc. Văn Hiên luôn là bộ dạng ngoan ngoãn. Hôm nay có chuyện gì vậy? Lạ thật. Tôi cũng giận. Làm việc tâu si còn bị ghét bỏ nhiều chuyện. Tôi tức giận đóng cửa bỏ đi. Đến thư viện tìm một chỗ ngồi xuống. Càng nghĩ càng tức giận. Chỉ cần lên mạng gửi một bài đăng ra cách làm của Văn Hiên. Không ngờ cái này, bài viết đã gây được tiếng vang với rất nhiều cư dân mạng. Tôi đã nhận được hàng trăm bình luận trong một buổi chiều. Bạn cùng phòng của bạn là một tay chơi, phải không? Nên để cô ta đắp chăn ướt. Bị cảm đáng bị. Bỏ xuống âm mưu giúp đỡ người khác. Thế giới này ai cũng có người nói tôi không đúng, không có sự cho phép của người khác. Chạm vào đồ đạc cá nhân của người khác của thật không tốt lắm. Nếu bạn cùng phòng của bạn bị nghiện thì sao? Tôi không thích người khác chạm vào chăn của tôi. Ngay cả bạn cùng phòng ngồi trên giường tôi cũng phiền. Chưa kể chạm vào chăn của tôi, dù sao cũng là che kín người. Ngoài ra còn có một nhóm cư dân mạng trong khu vực bình luận, chia sẻ và phàn nàn về những người bạn cùng phòng kỳ lạ của họ. Nhưng tôi lướt và lướt, đột nhiên thấy bình luận. Có một bình luận trong khu vực có phong cách vẽ tranh khác nhau. Mưa phơi mền. Chiếc chăn đó không dành cho người sống. Blogger phải cẩn thận, bạn cùng phòng của bạn có thể không phải là người. Bình luận này nhanh chóng được đưa lên đầu. Bên dưới có hơn 100 câu trả lời. Tôi đi mặc dù bạn cùng phòng của blogger rất kỳ lạ. Nhưng bạn không cần phải nói thế. Hơi khó chịu. Hãy tử tế và đừng đưa ra thuyết âm mưu cả ngày được không? Giữa ban ngày bỗng nhiên kể chuyện quái gì vậy? Tôi nổi da gà. Đừng tin anh ta, tôi đã xem trang chủ của anh ta, chỉ là một tên lừa đảo tiền bạc. Cái này nói bạn cùng phòng của tôi không phải là người. ID là phàm trần, hình đại diện là đầu đạo sĩ, trông giống như một nhà huyền học. Tôi, Quách Mạt, anh ta muốn nói chuyện báo động, lừa tôi mua đồ của anh ta. Văn Hiên, chúng tôi cùng phòng đã 3 năm rồi. Mặc dù hôm nay cô ta thực sự có chút bất thường, nhưng cũng không đến mức không phải là người. Ngay lúc này, đạo sĩ tên phàm trần đó đột nhiên lại gửi một bình luận. Không tin Blogger có thể tìm một ngày nắng đẹp chưa? Treo chân của cô ta ra ngoài và phơi nắng thật tốt. Xem tối hôm đó cô ta có dám đắp không? Người chết sợ nhất là mặt trời. Những gì anh ta nói rất rõ ràng, giống như thật sự có chuyện như vậy. Nhiều người để lại bình luận mới này của anh ta. Tiếp theo, tôi bắt đầu có chút nghi ngờ. Văn Hiên thật sự không còn là người nữa. Buổi tối tôi về ký túc xá, 3 người bạn cùng phòng còn lại đã về. Văn Hiên nhìn tôi một cái, không để ý đến tôi. Xem ra là không có ý xin lỗi. Nửa đêm tôi mơ màng nghe thấy tiếng động tĩnh trong ký túc xá. Nhìn vào thời gian 2 giờ sáng, ký túc xá tối đen. Mọi người vẫn đang ngủ. Lúc này tôi mơ hồ nhìn thấy, ngay đối diện, chăn của Văn Hiên hình như đang rung chuyển. Giọng nói nhỏ cũng là từ bên cô ta truyền đến. Cô ta tự đặt mình từ đầu đến chân, không có dấu vết nào lộ ra ngoài chăn. Toàn bộ chăn phồng lên, nhìn từ bên ngoài, nó giống như cô ấy đang cúi xuống giường. Thỉnh thoảng lại phát ra âm thanh của những suy nghĩ vụn vặt, không nghe rõ, giống như đang đọc gì đó. Tôi buồn ngủ quá, tôi ngủ tiếp mà không đi sâu vào. Ngày hôm sau thức dậy, mọi người đang dọn giường. Tôi nhớ lại hình ảnh tôi nhìn thấy tối qua, thật sự hơi kỳ lạ. Tôi thuận miệng hỏi Văn Hiên. Văn Hiên, tối qua 2 giờ sáng bạn không ngủ. Đang làm gì trên giường vậy? Tôi nghe bạn đang đọc gì đó. Văn Hiên sửng sốt một chút. Hai người bạn cùng phòng khác nghe tôi hỏi vậy, cũng đều ngẩng đầu lên nghe. Tôi nhìn thấy sắc mặt của Văn Hiên. Sau đó hét vào mặt tôi, bạn quan tâm tôi làm gì? Tôi học thuộc lòng các từ. Bạn có ý kiến? Bầu không khí trong phòng ngủ giảm xuống mức đóng băng.
Không đúng, phản ứng của Văn Hiên quá bất thường. Cô ta chưa bao giờ nói như vậy. Cảm giác là cô ta lại cảm giác không phải cô ta. Tôi chợt nhớ ra, hôm qua cái kia tên Phàm Trần đạo sĩ nói lời. Sau khi tất cả họ đi hết, tôi mở miếng dán gửi ngày hôm qua. Lại xem lại bình luận của vị đạo sĩ kia. Berlanger có thể tìm một ngày nắng, chưa? Treo chân của cô ta ra ngoài và phơi nắng thật tốt. Xem tối hôm đó cô ta có dám đắp không? Người chết sợ nhất mùi của mặt trời. Ngoài ra còn có rất nhiều cư dân mạng tốt hỏi bên dưới bình luận này, Berlanger còn sống không? Có làm theo phương pháp của đạo sĩ này không? Kiểm tra bạn cùng phòng đi. Có tiếp theo. Có thể là đạo sĩ đó. Gợi ý tâm lý cho tôi quá mạnh. Tôi nhìn mặt trời bên ngoài. Thời tiết hôm nay thật sự rất thích hợp để phơi chăn. Tôi do dự hết lần này đến lần khác. Vẫn là ma quỷ xui xẻo trèo lên giường Văn Hiên. Lấy chăn của cô ta xuống. Một không làm hai không ngừng bị treo trên ban công bên ngoài. Hôm nay thứ Bảy, tôi biết Văn Hiên hẹn với Tiểu Nhạc đi mua sắm trong thành phố. Và họ đi mua sắm vào mỗi cuối tuần. Phải đi dạo đến tối mới về. Một người bạn cùng phòng khác, Lý Manh, là một học sinh mọt sách. Lúc không có tiết học, cô ta đều đến thư viện hỏi sách cả ngày. Buổi trưa thường cũng không về. Đúng là thời gian, địa điểm và người. Tôi chỉ đơn giản là treo chăn của Văn Hiên ở bên ngoài, phơi nắng cả ngày. Cho đến tối, trước khi họ quay lại, tôi mới lén lấy chăn của cô ta về. Sau khi xếp xong, đặt nguyên vẹn trở lại giường của cô ta, tôi sẽ trò xem tối nay Văn Hiên có dám đắp chăn cho không? Đến tối, bạn cùng phòng của ba đều đã về rồi. Văn Hiên và Tiểu Nhạc xem ra thân thiết rất nhiều. Tay trong tay khi quay lại. Sau khi tắm, mọi người lên giường rồi. Tôi cố tình ngồi trên giường lướt điện thoại. Thực tế là bí mật quan sát, muốn xem phản ứng của Văn Hiên. Sau khi cô ta lên giường, lần đầu tiên liền sờ cái chăn trên giường của cô ta. Tôi thấy sắc mặt cô ta lập tức thay đổi. Nụ cười đột nhiên liền âm trầm xuống dưới. Như tìm thấy gì đó. Rồi đột nhiên cô ta quay đầu nhìn tôi nhanh chóng nhìn xuống điện thoại. Rồi cô ta hỏi một câu kỳ lạ. Hôm nay có ai động đến chăn của tôi không? Tôi nghĩ, không. Phát hiện nhanh như vậy. Tiểu Nhạc sáng sớm nay cùng cô ta đi dạo phố. Trước hết, Tiểu Nhạc chắc chắn không có nghi ngờ gì. Lời này thật ra là hỏi tôi và Lý Manh. Lý Manh tự phê bình mình trước. Nói đi, tôi đã ở trong phòng học cả ngày hôm nay. Không bao giờ quay lại, Văn Hiên lại nhìn chằm chằm vào tôi. Bởi vì hôm qua tôi vừa chạm vào chân của cô ta. Có lẽ trong lòng hắn, sự nghi ngờ của tôi là lớn nhất. Chắc cô ta bắt đầu nghi ngờ tôi rồi. Chỉ là tôi không hiểu, làm sao cô ta biết chân của mình bị ai đó chạm vào. Tôi đành phải giả vờ bình tĩnh đến mức xem tôi làm gì. Tôi cũng đi học một ngày. Buổi tối mới về. Tiểu Nhạc và giường của Văn Hiên được kết nối ở một bên. Cô ta trực tiếp tiến tới hỏi có chuyện gì vậy. Văn Hiên, chân bông của bạn có vấn đề gì không? Không có cảm giác gì, chân dường như đã bị phơi nắng rồi. Tiểu Nhạc sau khi nghe xong trực tiếp nói vậy còn không tốt. Bạn đã gặp cô gái ốc. Hy vọng ngày mai cô ta cũng giúp tôi phơi chăn. Văn Hiên không nói gì cả. Chỉ là lại nhìn tôi đầy ý vị. Nhìn tôi một lúc, sau đó tôi thấy cô ta cười lạnh một chút. Trực tiếp vén chăn lên rồi chui vào. Cả người sắc mặt rất bình thường, hoàn toàn không có gì khác thường, không thấy màu sắc của nỗi đau, cũng không giống như vậy. Cái gì không dám đắp chăn phơi nắng, cái gì sợ mùi nắng. Nó làm tôi hơi xấu hổ. Vô cớ toàn bộ một nơi như vậy, còn bị Văn Hiên phát hiện và nghi ngờ. Sợ là từ đó quan hệ bạn cùng phòng càng thêm đáng lo ngại. Tôi mở bài viết hôm qua, đã gửi một cái tiếp theo trong khu vực bình luận. Gia đình chia tay đi, hôm nay tôi lén phơi chăn của cô ta. Bây giờ cô ta đang nằm trong chăn như không có chuyện gì xảy ra. Chắc chắn là người sống, chắc là không có tiếp theo nữa. Cảm ơn các bạn đã quan tâm. Không một lát, trong phần bình luận có người, đạo sĩ hôm qua. Đạo trưởng đi ra nói một lời đi. Không phải bạn nói bạn cùng phòng của người ta không phải là người sao? Không, tôi sẽ nói anh ta là một kẻ lừa đảo. Chỉ muốn tạo ra sự lo lắng để lừa tiền của Berlanger. Người chết sợ mùi nắng nhất. Vị đạo sĩ cười chết kia cũng không xuất hiện nữa. Tôi tùy tiện trả lời tin nhắn của cư dân mạng để giết thời gian. Trong nháy mắt nhìn lại thời gian đã là 9 giờ rưỡi rồi. Còn nửa tiếng nữa là tắt đèn. Nhưng đúng lúc này Văn Hiên đột nhiên từ trong chăn đi ra. Xuống giường vào nhà vệ sinh. Không biết phải làm gì. Không lâu sau, tôi nghe thấy tiếng nước trong nhà vệ sinh. Nửa tiếng nữa, Văn Hiên vừa lao đầu vừa đi ra từ nhà vệ sinh. Trông như vừa mới tắm xong. Tiểu Nhạc tò mò hỏi Văn Hiên. Không phải bạn đã tắm khi về sao? Sao lại tắm lại? Văn Hiên một bên bỏ lên giường, một bên giải thích. Tôi vừa mới nhớ ra trước đây không gội đầu, cho nên đi tắm lại. Nói xong lại chui vào chăn. Nhưng tóc cô ta vẫn còn nhỏ giọt. Tôi vội vàng hỏi cô ta, sao bạn không lau đầu?
Gần đây trời lạnh rồi, không lau thì ngủ chắc chắn sẽ bị cảm lạnh. Nhưng cô ta cười, không sao đâu. Quá muộn rồi, sắp tắt đèn rồi. Đừng làm phiền mọi người nghỉ ngơi, tôi thường ngủ mà không sấy tóc. Không sao đâu, tôi đứng dậy đi vệ sinh trước khi tắt đèn. Sàn nhà vệ sinh vẫn còn ướt, đúng là vừa mới tắm xong. Không biết tại sao, tôi luôn cảm thấy có gì đó không ổn, nhưng nhất thời lại không hiểu vấn đề ở đâu. Sau khi tắt đèn, Văn Hiên lại toàn thân chui vào trong chăn. Tôi nghi ngờ điều đó, ngủ với mái tóc ướt có thực sự thoải mái. Ngủ được không? Tôi mở điện thoại ra, quay lại bài đăng đó một lần nữa, mô tả hoạt động kỳ lạ mới nhất của Văn Hiên. Không ngờ tên đạo sĩ đó lại xuất hiện. Chắc chắn cô ta đã cảm thấy chăn bị phơi nắng, cho nên mới đi tắm. Chắc là cô ta đi tắm nước lạnh. Cô ta không sấy tóc cũng là vì đại âm. Như vậy mới có thể chịu được dương khí trong chăn. Xem xong những gì anh ta nói, tôi lập tức phản ứng lại. Thảo nào tôi vừa đi vệ sinh, luôn cảm thấy có gì đó không ổn. Bây giờ tôi đã tìm ra. Sàn nhà vệ sinh tuy là ướt, nhưng trong nhà vệ sinh lại không có chút hơi nóng nào. Nếu là Văn Hiên vừa tắm xong nước nóng, nhà vệ sinh chắc là ấm. Hơi nước. Nhưng vừa rồi khi tôi vào thì phát hiện ra, không chỉ không có hơi nóng trong nhà vệ sinh, ngay cả trên gương cũng không có hơi nước. Điều này rõ ràng không phù hợp với lẽ thường, nhưng cô ta đã ở đó nửa tiếng. Tôi thực sự cũng nghe thấy âm thanh của vòi hoa sen mọi lúc. Có phải sự thật không? Cô ta tắm nước lạnh bởi vì sợ dương khí trong chăn. Một lý thuyết đỏ về việc bắn đầu trong bài đăng. Hãy để cư dân mạng bùng nổ một lần nữa. Làm sao bây giờ đột nhiên cảm thấy anh ta nói có chút lý lẽ. Thôi đi, trước đây nói người ta là ma, không dám đắp chăn phơi nắng. Bây giờ người ta say rồi, lại nói người ta tắm là vì đại âm. Đạo sĩ này sao nhiều kịch thế? Đúng vậy, còn nói người ta tắm nước lạnh là được rồi. Giống như anh ta đã cài đặt camera giám sát. Tin đồn chỉ dựa vào một cái miệng của anh ta. Lúc này đạo sĩ lại trả lời, có một cách đơn giản hơn. Ngày mai bạn cắt ngón giữa, đặt một chút máu lên kéo một chút là được rồi. Sau đó đưa cho cô ta, xem cô ta có dám nhận không. Hai thứ này cộng lại sức mạnh rất lớn. Cho dù là ngàn năm nữ quỷ cũng không dám tùy tiện chạm vào. Ngày hôm sau vừa sáng, tôi dậy sớm. Trong khi những người khác không chú ý, theo cách của đạo sĩ đó, đâm một lỗ nhỏ ở ngón giữa bên phải. Bóp một chút máu, đặt bên trong kéo, đặt trên bàn. Sau đó lại giả vờ dán áp phích lên cửa hàng. Chờ Văn Hiên đi ngang qua giường tôi cố ý gọi cô ta là Văn Hiên. Bạn có thể đưa cho tôi cái kéo được không? Cái kéo cắt giấy trên bàn tôi. Văn Hiên nhìn một cái kéo trên bàn. Tôi thấy rõ sắc mặt cô ta thay đổi. Sau đó hung hăng nhìn chằm chằm vào tôi.